Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do mâu thuẫn với vợ và gia đình, ông Năm bực tức chạy ra leo lên gần tới đỉnh cột điện cao thế 220 kV. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau nhiều giờ đồng hồ, hàng chục người thân và cơ quan chức năng đã tìm mọi biện pháp mới vận động được người đàn ông này trèo xuống. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tình huống vô cùng nguy hiểm liên quan sự việc xảy ra tại địa bàn. Ông Lê Xuân Hà, trưởng công an xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa cho biết, đơn vị đang triệu tập ông Trần Văn Năm, sinh năm 1979, trú tại xóm 7, xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu lên trụ sở để lấy lời khai về hành vi trèo lên cột điện cao thế 220 kV trong đêm bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mấy ngày nay, ông Năm kêu mệt nên đang đi bệnh viện để khám sức khỏe. Do người đàn ông này cũng có bệnh trong người, ngoài ra cũng muốn đối tượng hồi phục tinh thần sau sự việc hôm trước nên chúng tôi chưa kịp lấy lời khai chính thức. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tuy nhiên, về cơ bản nội dung chính quyền địa phương đã nắm rõ, chúng tôi cũng đã lập biên bản về vụ việc để báo cáo lên các cơ quan chức năng, ông Hà cho hay. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai anh em anh Năm trên đỉnh cột điện cao thế. Ảnh Vietnamnet. Theo vị trưởng công an xã, đơn vị nhận được thông tin vào khoảng 22 giờ ngày mùng 3 tháng 6, ông Năm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel trèo lên cột điện cao thế 220 kV tại địa bàn xóm 7 và có ý định tự tử. Lúc này, ông Trần Văn Sơn, em trai ông Năm, thấy được sự nguy hiểm của đường điện cao thế đã trèo lên khuyên giải anh trai nhưng không được nên đã báo cơ quan chức năng. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự việc làm náo loạn một vùng quê trong đêm, nhiều người chạy ra cột điện ngước nhìn lên thất tim khi thấy ông Năm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel chỉ cách đường điện khoảng 1 mét. Ngay lập tức, ban công an xã gồm 5 người, trong đó có cả trưởng công an xã và chủ tịch xã đã lập tức ra hiện trường. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời điểm đó trời đang có mưa phùn, ông Năm trèo lên cột điện đã gần tới đỉnh, cách mặt đất khoảng 50 mét và nằm lì trên đó đang gào thét. Đây là tình huống vô cùng nguy hiểm bởi người này có thể bị giật hoặc nếu vung tay rơi xuống có thể tử vong. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ở phía dưới, có rất nhiều người dân đang theo dõi, trong đó có người thân đang kêu ông Năm xuống nhưng không được, ông Hà kể. Nhận thấy vụ việc quá nghiêm trọng, công an xã Quỳnh Hoa đã báo cáo sự việc lên công an huyện Quỳnh Lưu và đội công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ số 4 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy PC07 công an tỉnh Nghệ An, đóng tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An để đưa thiết bị đến giải cứu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Do đây là đường dây điện cao thế Bắc Nam nên phương án cắt điện lưới để giải cứu không thực hiện được. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các chiến sĩ công an đã dùng loa kêu gọi thuyết phục ông Năm leo xuống khỏi cột điện. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trời tối có mưa nên công tác giải cứu và thuyết phục gặp khó khăn do lúc này ông Năm đang trong tình trạng không bình thường, có dấu hiệu say rượu. Chúng tôi chưa biết chuyện gì nhưng người đàn ông này không chịu nghe lời của cơ quan chức năng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì vậy, tôi nảy ý định bảo ông Sơn mang theo một sợi dây, trèo lên cùng anh trai và đừng cố thuyết phục ông này xuống. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, khi ông Năm không để ý thì thừa cơ chói lại trên cột để đảm bảo an toàn. Đến khi nào ông Năm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tỉnh táo lại thì hẳn thả ra để cả hai cùng trèo xuống. Ông Hà chia sẻ tình huống khẩn cấp cứu ông Năm.
Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Để ông Năm bình tĩnh lại, tất cả mọi người không ai dám trèo lên, tránh việc người đàn ông này kích động nhảy xuống. Phải đến 1 giờ 32 phút ngày mùng 4 tháng 6, ông Năm cũng dần tỉnh rượu nên đồng ý trèo xuống đất. Người em cũng xuống an toàn. Giọng độc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi bàn giao ông Năm cho chính quyền địa phương, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy cùng Công an huyện trở về sau gần 5 tiếng giải cứu. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi không nhớ gì cho đến khi bước xuống để tìm hiểu thêm về sự việc. PV đã đến nhà của ông Trần Văn Năm. Lúc đầu, người đàn ông này vô cùng ngại ngùng nên không muốn nói đến sự việc đêm hôm đó. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, sau một lúc thuyết phục, ông Năm mới lên tiếng giải thích. Hôm đó tôi có uống một ít rượu, cùng với bệnh đau đầu và bức xúc chuyện gia đình. Khi đó tôi cũng không nhớ gì nữa, cũng không biết chuyện gì cả. Chỉ đến khi leo cột điện xuống thì mới tỉnh. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo ông Năm, cách đây 4 năm, sau khi bị tai nạn dẫn đến chấn thương ở đầu, rồi xuất hiện triệu chứng đau đầu thần kinh, hoa mắt và chóng mặt. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, ông thường xuyên đến hiệu thuốc mua thuốc về uống. Mấy hôm trở trời thì đầu tôi vô cùng đau nhức, nếu thời tiết khó chịu kéo dài cũng khiến tâm tính của tôi bị ảnh hưởng, nhiều lúc không còn biết mình đang làm gì nữa, ông Năm. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel kể. Vào ngày mùng 3 tháng 6, ông Năm giúp em trai xây nhà. Thời điểm 18 giờ cùng ngày, ông Năm làm mâm cơm mời tổ thợ do thấy công việc cũng đã gần xong. Trong buổi tiệc này, ông Năm có uống vài chén rượu. Đến 21 giờ, ông mâu thuẫn cãi nhau với vợ, do thấy mọi người trong nhà đều hùa vào bên vực vợ. Ông Năm bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đã lao ra cột điện cao thế Bắc, Nam trèo lên cao đòi tự tử trước sự bàng hoàng của người thân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tôi đi theo quán tính chứ không hề biết gì cả. Đến giờ vẫn cảm thấy hoảng sợ vì không nghĩ mình làm như thế. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trước nay tôi có dám uống rượu đâu, do làm nhà cho em nên mới mời khách vài chén. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chứ nếu tôi uống nhiều thì trèo lên chắc chắn rớt xuống liền. Sau khi mưa xuống, tôi mới rùng mình tỉnh và từ từ trèo xuống, ông Năm cho hay. Trao đổi về sự việc, ông Trần Văn Dũng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quỳnh Hoa cho biết, gia đình ông Năm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vốn thuần nông, nhà có 4 người con nên vô cùng khó khăn. Ông Năm mới đi nước ngoài lao động cách đây 2 năm và vừa về đợt Tết. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên địa bàn ông Năm là người dân bình thường, không có tiền án tiền sự, không nghiện ma túy, cũng chưa có hành động gây rối trật tự xã hội bao giờ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Việc lần này là lần đầu, chúng tôi cũng rất bất ngờ. Sau khi khuyên được ông Năm trèo xuống, tôi và đồng chí trưởng công an xã còn ngồi nói chuyện, an ủi đến 3 giờ mới trở về, ông Dũng nói. Dù phía chính quyền địa phương chưa chính thức làm việc, lấy bản tường trình của người đàn ông này, nhưng qua việc trò chuyện, vị chủ tịch xã cho biết nguyên nhân là do ông này đã uống rượu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc ông Năm trèo xuống thì tôi còn ngửi thấy mùi rượu. Ông Năm cũng bảo thời tiết thay đổi nên đau đầu mới làm chuyện ma quỷ xui khiến như vậy. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Tôi cũng an ủi vài câu sau đó cho ông Năm về nhà nghỉ và yêu cầu mấy hôm nữa lên trụ sở để viết lời khai. Ông Dũng cho hay cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo anh Ngọc.